Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Thế Giới Tuổi Thơ. Oh, hello. Số lần trước mình đã giới thiệu các bạn vẽ nhân vật ông bán kem rock trong game icescream. Hôm nay chúng ta sẽ biến bức tranh đó thành một mô hình cực cool nha. Những dụng cụ để làm bao gồm: đầu tiên là đất sét Polymer. Đây là đất sét sculpey original. Dòng đất sét này là nhựa Polymer của Mỹ. Sau khi chúng ta nặn xong cần phải nung ở nhiệt độ 130 độ C. Sau khi nung nó sẽ cứng lại như nhựa. Tiếp theo chúng ta có sơn phủ top coat. Đây là loại để xịt phủ lên sản phẩm sau khi chúng ta sơn hoàn tất tác phẩm nha. Kế tiếp là những lọ màu sơn acrylic. Sơn này chúng ta có thể mua ở các nhà sách đều có bán. Ở đây mình có nhiều hãng màu acrylic khác nhau. Mình mua để test thử cho các bạn thấy chất sơn của từng loại nha. Bộ dụng cụ nặng tượng bằng inox, kẽm và giấy bạc. Chúng ta cùng bắt đầu nào. Các bạn bắt đầu xem quá trình mình làm nha.
Và đây là tác phẩm hoàn thiện của mình.
từ một cục đất sét đã trở thành một mô hình ông bán kem rồi nè. Mời các bạn đón xem video tiếp theo ông bán kem này sẽ được tô màu hoàn thiện nha. Bye bye!